xa là chùa Dương Linh. Nhìn trong trống trời trống về đó chụp lâu mô sình giống kìa. Lâu màu xanh. Quá đẹp. Con xuống, con xuống, đi xuống đường này con xuống. Nó ai coi cái giò lại chả cái gì bên đây nè cái cục bành kia sao ăn nổi.
Hết hồn không? Con cá trắng nè. Ngồi xuống đi con, đừng có đứng. Ở đây là phải chiều có đập vật cái nào. Đó. Tháp xá lợi đó nè, tháp xá lợi đó. Rửa tay đi con, đằng đó dễ chưa. Cá hết rồi. Cá hết rồi. Nước máy nước bọt luôn. Rửa đi quên, con rửa đi. Quá sáng. Cái gì kìa? Đi điện đó. Cái đường chạy của tôi đó. Mây dưỡng mưa đó. Mây mưa. Chùa Phật lớn.
cảnh quá đẹp. Vô coi chuông hay gì, phái chuông này hay gì. Ồ bữa nay đi là đúng đúng chắc luôn nè. Mày nè. Đã không? Đá hoa cương không? Dập đá.